Vỗ tay nữa lên ạ à. <laughs> cảm ơn các bạn rất nhiều à sau hai à, mươi năm ca hát thì tùng dương thấy mình vẫn rất là trẻ trung khi mà có tất cả các bạn ở dưới kia ủng hộ cho tùng dương à, các bạn trẻ của phổ yên rất là tuyệt vời rất là yêu các nghệ sĩ ngày hôm nay vâng năm giáp thìn sắp tới rồi chỉ còn à, vài giờ nữa thôi à, năm ngoái thì tùng dương cũng được vinh dự được à, À, phổ yên mời về đây hát và năm nay lại được quay lại bỏ hết cả uh, công việc ở uh, bộn bề ở Hà Nội thủ đô Hà Nội để về đây với tất cả quý vị khán giả của phổ yên thân yêu và xin gửi lời chúc cho quý vị một năm mới nhiều niềm vui sức khỏe an lạc chúc cho các em học giỏi và đạt nhiều thành tựu trong cuộc sống nhiều hơn nữa và như bài hát mà Tùng Dương hát lúc nãy chúng ta bài hát phổ yên. Chào Phổ Yên và với một cái niềm tin, niềm tự hào rất lớn à, dành cho mảnh đất thân yêu của chúng ta luôn luôn đạt những nhiều những thành tựu mới, rất nhiều nhà máy mọc lên, rất nhiều khu đô thị mọc lên và ngày càng phát triển hơn nữa. Và bây giờ bài hát thứ hai thì Dương xin được hát bài hát và đã làm một bài hit trong năm vừa qua của Tổng Dương và đi đâu cũng được yêu cầu hát bài hát này và cũng là một cái niềm tin rất là niềm tự hào rất lớn khi hát bài hát này. Bài hát Một Vòng Việt Nam. <laughs> Các bạn hãy hát cùng với Tùng Dương bài hát này nhé để khơi lên tình cảm tình yêu quê hương đất nước của tất cả chúng ta dành cho đất nước Việt Nam của chúng ta được không ạ? <laughs> Xin cảm ơn.